cách đây 8 km. Avec cette signification, je vous invite de participer à notre équipe de faire des photos dans notre village au Vietnam. Bienvenue, c'est bao nhiêu kilomètres? Environ 80 km. Même il n'y a pas beaucoup de temps, mais on va passer quand même. Và những bức ảnh trong cái cuộc chúng ta tạm gọi là cuộc chạy sáng mini ngày hôm nay thì chạy của chúng tôi in là một cuốn sách đầu tiên của Việt Nam, cuộc đầu tiên của thành phố Hà Nội, đó là Đoàn Nông Thôn Hà Nội. Et ces photos, on va faire aujourd'hui, je vais utiliser pour éditer la première cahier, premier livre des photos de Hanoi. Và ngay tại buổi làm việc ngày hôm qua thì ông Nguyễn Văn Chí, đại diện cho lãnh đạo thành phố Hà Nội cũng như cơ quan nông nghiệp, người có trách nhiệm đối với cái nền nông nghiệp của thành phố Hà Nội thì đã quyết định sẽ tổ chức cái triển lãm ảnh giới thiệu về những cái bức ảnh của ông nhân dịp kỷ niệm 50 năm quan hệ Việt Pháp vào ngày 21 tháng 4 năm 2023. Monsieur Chi, que vous avez rencontré hier, le représentant du ministère de l'Agriculture au Vietnam, il a décidé qu'il va utiliser toutes ces photos qu'on va faire aujourd'hui en équipe pour présenter au 21 avril de l'année prochaine pour la 5e année de coopération franco-vietnamienne. Và một lần nữa rất là biết ơn ông đã gửi gắm cho tôi những bức ảnh rất có tinh thần của ông. Và cũng rất là hôm nay cũng muốn xin ông một vài cảm tưởng của chúng ta bắt đầu vào cái trại sáng tác đi. Et maintenant c'est à votre part de comment dire. C'est ce qu'on appelle un peu dans le photographe l'exclusivité. Je prends un exemple. Vous avez les photos, vous les utilisez, puis l'ambassade de France ou je ne sais plus me dit mais je veux aussi les utiliser. Enfin, voilà, c'est de savoir si c'est il y a seulement quelqu'un qui peut les utiliser, si plusieurs structures peuvent les utiliser. Enfin bon, là aussi il faut préciser les choses, enfin savoir qu'est-ce que vous veut. Đó là khi mà sử dụng những bức ảnh đấy, ví dụ như các bạn dùng những bức ảnh đó các bạn để làm triển lãm ở đại sứ quán Pháp chẳng hạn, hay là ở trung tâm văn hóa hay là ở bất kỳ đâu, thì nếu như mà triển lãm cho mọi người dân xem thì ok, nhưng mà có những người đang muốn sử dụng đi sử dụng lại ấy, thì các bạn cũng nên là có một cái kế hoạch rõ ràng và dành mạch ngay từ ban đầu. Donc voilà quelques questions, je dirais, techniques donc sur la photo. Hein. Donc si c'était ça la question, les aspects un peu techniques d'utilisation. Đấy là toàn bộ những cái chia sẻ về những cái bức ảnh mà chắc là các bạn muốn hỏi tôi thì như thế đúng không ạ? Voilà. Et donc moi je souhaiterais que ce soit plutôt les futurs éventuellement utilisateurs ou les gens qui peuvent avoir besoin, quelles sont leurs questions. Hein, voilà. Donc c'est plutôt ce à quoi je pourrais répondre. Enfin, s'il y a des questions, qu'est-ce qu'il peut y avoir comme question sur cette photo. Thế còn nếu các bạn có bất kỳ câu hỏi nào về những cái bức ảnh mà tôi cung cấp cho các bạn thì các bạn cứ đề ra và tôi sẽ trả lời là nhiều nhất. Ok. Cảm ơn tất cả. Pas évident, je veux dire par là que bon, moi je peux vous mettre à disposition encore une fois des photos d'un temps, d'une époque. Ensuite, effectivement, je crois que ce qui est important, c'est de savoir comment les photos vont être utilisées. Enfin, ce que je veux dire par là, c'est que alors, les photos que je vais transmettre, enfin, il faudra voir quand, comment, enfin, etc., et à qui, sont des photos qui sont classées par ordre chronologique, par date, et avec une indication du lieu. Bon. Alors, certaines photos, j'ai apporté toutes les photos, certaines ont peut-être un intérêt secondaire, et puis il y a des photos en même temps qu'un peu de Bangkok, enfin, etc. C'est pas ce que je parle encore. Je laisse ma Trước hết thì là tôi xin khẳng định lại là tôi sẽ trao tặng cho các bạn để sau chúng ta sẽ thảo luận xem là trao cho ai, trao như thế nào. Thì và tôi rất mong muốn là được biết là những cái bức ảnh đó trong tương lai các bạn sẽ sử dụng, và tôi muốn nhìn thấy là các bạn sẽ sử dụng nó như thế nào, nó có thích hay không. Và cái bức ảnh đấy thì có những cái thì tôi đã mang cho người, còn những cái thì nó đang ở bên Hàn Quốc nên
Trở lại là nó không phải vậy, tôi sẽ thảo luận với các bạn xem là chúng ta sẽ trao cho nhau như thế nào. Donc il y a des photos de la ville de Hanoï, il y a des photos de l'artisanat, il y a des photos de paysages, il y a des photos de minorités ethniques, il y a des photos sur l'agriculture. Lại là trong 25 ngàn bức ảnh đó thì tôi mới chỉ sắp xếp lại theo cái thời gian thôi, là thời gian tôi chụp như này. Chúng tôi nó có rất là nhiều chủ đề về thành phố Hà Nội này, về nông thôn này, về miền núi này, về các dân tộc thiểu số này. Đây lại là rất là nhiều, tôi chỉ sắp xếp theo thời gian của tôi không có sắp xếp theo địa điểm hay là theo cái chủ đề nào. Donc je crois que la première des choses c'est de savoir classer ces photos peut-être par thème, sur l'agriculture, sur les paysages, sur la ville, sur, etc. Pour sau đấy thì tôi cũng gợi ý là các bạn có thể sắp xếp lại cái bức ảnh đó theo từng chủ đề mà các bạn mong muốn, ví dụ như là thành phố này, nông thôn này, dân tộc này, rồi là phong cảnh này kia. Donc c'est je crois la première. Alors ensuite ça vous fait une forme d'image, enfin c'est une image par thème, voilà. Sau đó thì các bạn có thể làm một cái phim như kiểu một cái cuốn băng dài ấy, thì theo từng chủ đề một. Alors je ne sais pas si ça correspond à l'intérêt de telle ou telle personne. Tôi cũng không biết là các cái bức ảnh đó thì có đáp ứng được cái yêu cầu hay là cái mong muốn của các bạn hay không. Je prends un exemple, j'ai fait un certain nombre de photos de ce que l'on ne voit plus beaucoup aujourd'hui, c'est-à-dire des photos d'affiches qui annonçaient des élections, qui annonçaient, surtout qui voulaient traduire, alors il y a 20 ans, il y a 30 ans, qui voulait traduire l'union des Vietnamiens entre le paysan, l'ouvrier, l'intellectuel, etc. Tôi đã ghi lại rất là nhiều hình ảnh không còn tồn tại bây giờ nữa. Ví dụ như là những cái cuộc bầu cử hay là những cái buổi họp của người nông dân. Thì hiện nay bây giờ tôi không thấy còn ở Việt Nam nữa. Alors, est-ce que ça voilà, donc je crois qu'il y a un gros travail de classement. Tôi không biết là các bạn có biết cho các bạn hay không, nhưng mà chắc chắn là một cái khối lượng công việc không nhỏ để các bạn sắp xếp lại các cái 25.000 bức ảnh này. Alors, deuxièmement, ces photos sont alors, au départ, c'est un petit peu plus technique, mais c'est des photos qui ont été prises en format qu'on appelle RAW, enfin c'est R-A-W, on utilise le mot anglais, en RAW Nikon, c'est-à-dire en mètre, enfin voilà. Et alors, pour éviter d'apporter, parce que c'est 25 000 photos, ça fait à peu près 4 téras, je ne sais pas si téra c'est le poids des photos quand elles ont. Cái thứ hai là các cái bức ảnh này là tôi đã chụp bằng phim bằng cái máy Canon gì đó mà nó rất là nặng, 25.000 rất là nặng, nó là 4 cái gì đó không phải 4 mà 4 cái cái gì đấy từ chuyên môn em không rõ lắm đâu. Voilà, alors donc c'est un peu trop lourd pour rapporter. Rất là nặng để mà mang di chuyển đến đây. Donc les photos que j'ai, elles sont dans ce qu'on appelle un format qui s'appelle JPEG, ce qui fait que c'est beaucoup moins lourd. Enfin, bon. Mais si on veut travailler, modifier une photo, il vaut mieux l'avoir en RAW. Enfin, bon, c'est dans le format. Bây giờ thì ông ấy đã ném lại cái ổ cứng rồi, là cái ổ JPEG thì nó nhẹ hơn, nhưng mà muốn làm việc mà để trên cái chất lượng ảnh nó tốt thì lại phải làm việc trên cái ảnh. Donc dans ce cas-là, il faut voir. Alors, j'ai toujours moi les photos en RAW, donc mais si quelqu'un veut une photo en RAW, il faudra me voir comment ça fonctionne. Mà muốn là có ảnh gốc ấy, thì sẽ liên hệ với tôi để tôi sẽ chuyển ảnh gốc cho các bạn. Còn bây giờ thì nó chỉ là lấy hình thức là JPEG thôi. Các ảnh nén. Alors ça c'est pour des aspects un peu c'est préparé par thème. C'est savoir quels sont en JPEG, enfin, c'est un peu technique, mais c'est important. Alors ensuite, l'autre point, c'est un petit peu la philosophie ou l'éthique de ce système de remise de photos. Bon, moi je suis dans une démarche non commerciale. C'est pas fait pour gagner de l'argent, enfin voilà. Donc, si on veut les utiliser, alors c'est
celui qui va les utiliser, est-ce qu'il est d'accord pour les utiliser aussi dans ce type de démarche, enfin, encore une fois, non commerciale, ou si la démarche commerciale, si on a de l'argent, à qui va cet argent, enfin, etc. Enfin, il faut aussi voir, alors, il faut préparer, je crois, un petit texte, enfin, qui précise les choses. Và còn một cái điểm nữa là tôi xin nhấn mạnh lại, tức là tất cả những cái bức ảnh này là phi thương mại, tôi muốn tặng các bạn và các bạn sử dụng như thế nào. Tôi cũng mong muốn là được sử dụng một cách phi thương mại. Nếu như trong trường hợp các bạn mà bán hay là kiếm tiền từ những cái bức ảnh này thì tôi cũng xin đề nghị là cho tôi một cái kế hoạch để tôi nắm được thôi, chứ không phải là tôi để kiếm tiền ở trên cái bức ảnh đó. Et alors,